Hello, xin chào mọi người. Hôm nay giới thiệu cho mọi người là hai cái chuỗi mới làm xong cho khách nha. Hai cái chuỗi mắt hồ VIP cho nữ nè, đẹp không? Một chuỗi thì yêu cầu là làm một viên đốt trúc. Đây, cho lên cho rõ nha mọi người coi nha, mắt hồ VIP nè như thế nào nha. Chuỗi 10 ly gồm có 17 viên tròn với một đốt trúc thì vô cùng xinh á. 117 là vô cùng xinh, rất là đẹp. Đây, mắt hồ VIP nha. Rồi chuỗi thứ hai là yêu cầu làm hình trái tim. Đây mình để trái tim dọc theo cái chuỗi luôn. Tổng là 18 viên, trong đó 17 viên tròn, một hình trái tim. Nó cũng là xinh, cung xinh á. 117 cung xinh, rất là đẹp ha. Đây cho coi mắt hổ nè, mắt hổ VIP nè, có đèn nè. Viên này là thạch anh tóc nha, thạch anh tóc VIP luôn nha, rất là đẹp, hình trái tim. Ở đây thì mình có để luôn hai cái viên, hai cái hộp, hai viên dư trụ nha. Trong trường hợp đây bỏ trong này, trong trường hợp mà khách mà có làm đứt dây hay gì đó thì để có cái mà thay vô nha. Đây. Rồi, hai chuỗi rất là đẹp. Cảm ơn mọi người đã xem tin nha. Rồi có ý kiến gì thì comment bên dưới để cho mình biết nhé. Rồi, cảm ơn mọi người.